Mô hình nuôi lươn mới. Mến chào các bạn. Thì trong khi mà các bạn nuôi lươn đồng á và thuần lươn đồng đó các bạn, nó có một cái thời gian như thế này. Ví dụ như các bạn mới mua về, các bạn thuần thì thông thường á, là mình thuần 1 tháng là mình không cho ăn, rồi mình tập ăn 1 tháng đó, rồi sau khi nó ăn mà tốt đó, tất nhiên nó ăn mạnh đó, thì khoảng 2-3 tháng sau nữa đó thì các bạn vớt lên để mình sang qua cái bồn khác để mình nuôi. Đó là trường hợp thứ nhất. Trường hợp thứ hai thì các bạn nuôi luôn thì các bạn phải xử lý cái đáy ao bằng cách là các bạn sử dụng EM á, để mình xử lý cái đáy ao cho nó tốt thì các bạn nuôi nó mới thành công được. Còn nếu không thì nó càng ngày càng tích tụ cái lượng NH3 cũng như NO3 đó, rồi một số cái khí độc, chất độc làm ảnh hưởng tới con lươn của mình về sau. Cho nên càng về sau là cái lượng lươn nó bệnh càng nhiều. Đó là trường hợp thứ hai mà các bạn thuần xong các bạn nuôi luôn. Còn riêng bữa nay mình chia sẻ với video các bạn á, là mình nói về cái quá trình các bạn thuần lươn đồng. Thì các bạn biết là từ tháng 4 tháng 5 của âm lịch đó là các bạn có thể mua lươn về các bạn thuần được rồi. Đó mình nói ở miền Nam thôi các bạn, còn miền Bắc thì mình không gành. Nhưng mà các bạn biết là đầu mùa mưa là có lương rồi, đúng không? Thì đầu mùa mưa là các bạn có thể mua về các bạn thuần được rồi. Thì trong cái thuần là nó thường xảy ra vấn đề về vấn đề lương chết, hoặc là lương bị thương, hoặc là nó co mình lại, nó cắn bụng, hoặc là nó quờ đầu, hay là xuất huyết đường ruột vậy đó. Thì những cái căn bệnh đó thì các bạn cũng nghiên cứu nhiều rồi. Cho nên các bạn cứ việc lên cái video các bạn xem thì các bạn sẽ hiểu được, rồi từ từ các bạn nuôi nhiều đó, nhiều lần thì các bạn rút ra được cái kinh nghiệm cho mình để mà mình thuần lương cho nó đạt. Thì thông thường là các bạn mới thuần đó, các bạn thuần đạt được 50% là quá giỏi rồi. Đó, rồi dần dần về sau, những năm sau nữa các bạn thuần thì tỷ lệ đạt nó càng ngày càng cao lên. Tới lúc đó thì các bạn quen rồi, các bạn có thể tự nghiên cứu, rồi các bạn tìm tòi ra những cái bí quyết ở trong đó. Mặc dù người ta chia sẻ nhưng mà các bạn vẫn làm chưa được đâu. Khi các bạn đi vào thực tế đó, các bạn nuôi thực tế đó, thì lúc đó các bạn mới phát hiện được những cái gì đó ở trong mà mình cần phải rút kinh nghiệm để mà mình làm lần sau. Thì lúc đó các bạn mới đạt được cái tỷ lệ nó cao hơn. Thì mình cũng không nói vòng vo nữa. Bữa nay mình chia sẻ các bạn về cái video mà thuần lươn đồng, mà trong cái trường hợp này nè, đặc biệt là rơi vào cái tháng 6 âm lịch, là cái tháng đầu mùa mưa đó, mà các bạn sử dụng nước sông để mình xài đó, để mình bơm lên mình thay nước, hoặc là mình thuần lươn đồng đó. Mình nói đây nói lươn đồng đó các bạn. Còn lươn bán nhân tạo và nhân tạo thì thường là các bạn xài nước rất là sạch, cho nên cái lượng nhiễm bệnh hoặc là một số cái vấn đề xảy ra đó thì thường ít đó. Tại vì các bạn sử dụng nước sạch. Còn mình chia sẻ với các bạn ở đây là cái trường hợp con lươn nó bị con gận nước cắn. Các bạn nói đến gận nước thì một số người ta nói là trùng mỏ neo ha, nhưng một số người thì nói gận nước, một số người là nói đĩa mềm. Thì các bạn nhìn thấy cái con lươn của mình nè, cái con này nè, cái con nhỏ này nè ha, thật sự là nó nhiều lắm các bạn, nhưng mà mình xử lý nãy giờ thì nó hết rồi. Nó còn có một con đang đeo bám vào trong cái phần vây lưng của con lươn nè. Không biết các bạn nhìn thấy không? Đây này các bạn, đây này. Đó. Nó còn nữa ha, còn bám dính cái vây lưng đó. Tối các bạn, nếu có cái đèn mình gọi cho các bạn xem, cho nó qua bên này đi, qua đây các bạn nhìn thấy nè. Đó. Đây là các bạn.
nó còn bám dính cái quay lưng luôn ha, quay lưng của con lươn đó. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Này, chỗ này hơi gõ nè, mà nó bị ẩn cái lưng của mình. Đấy, đó, nó còn bám dính nè, ha, nó còn cắn dính trong cái mình của con lươn luôn các bạn. Thì các bạn biết là những cái con này nè, đây mình có bắt ra đây vài con nè, mình quay cho các bạn xem. Đây, cái con này nè, nó ăn, nó cắn tí đó, nó bám vô tay mình liền luôn các bạn. Ha. Nó hơi dài đó, nó bò như con đĩa vậy các bạn ha. Nhưng thực tế nó không phải là con đĩa đâu, nó là cái loại gận nước đó. Hay người ta gọi là đĩa mềm đó. Thì cái con này đó là nó cắn, nó hút máu các bạn, hút máu con lươn rất là dữ. Và nó thường là nó đi vào trong cái mang của con lươn ha. Nếu mà nó số lượng nhiều đó là nó tấn công vào trong mang của con lươn luôn, làm cho con lươn khù đầu ra mà nằm ngoi lên trên mặt nước ha. Không đi xuống dưới mà nó nằm trên mặt nước luôn các bạn. Đó, cái con này các bạn nhìn thấy này, nó hơi dài ha, chứ không phải ngắn đâu. Khi nó co lại thì nó ngắn lắm. Nhưng mà nó bung ra nó dài lắm, và nó cắn được no là nó màu như thế này nè, màu đen lại nè. Khi các bạn bóp nó thì nó ra toàn là máu không, máu của con lươn. Đấy, cho nên các bạn thấy nè, con này nè độc lắm. Như vậy thì bây giờ mình tìm cách mình xử lý nó. Thì vừa rồi mình cũng có chia sẻ với các bạn đó, nếu mà mình xử lý bằng cách này nè, rất là hay luôn. Các bạn bắt lên, đó là trường hợp thứ nhất ha, mình nói tới 2-3 trường hợp đó. Trường hợp thứ nhất là các bạn bắt lên, có nghĩa là mình sên lại cái ao của mình, các bạn bắt lươn lên hết, rồi các bạn quậy iodine đó các bạn, hoặc là cái thuốc sát khuẩn nào đó mà các bạn xài thường xuyên để tạt cho lươn đó, thì các bạn sử dụng nó là liều gấp đôi nha. Nhưng mà các bạn nhớ là thời gian ha, liều gấp đôi luôn đó. Rồi mình xử lý thì trên nhãn ghi như thế nào thì các bạn làm gấp đôi như thế đấy, xử lý trong vòng khoảng 30 phút. Các bạn 30 phút xong các bạn phải thay nước mới nha. Đó là trường hợp thứ nhất mà các bạn xử lý bằng iodine. Trường hợp thứ hai đó là các bạn xử lý muối. Đó, mình cho các bạn biết luôn là các bạn xử lý muối thì thông thường là các bạn pha cho nó hơi đậm một tí muối, mà các bạn nếm thử mà có cảm giác là mặn ở trong lưỡi đó, thì liều lượng mình cũng khó nói lắm, tại vì mình làm mình cũng không có tính cái liều lượng đâu. Các bạn thường là các bạn pha ví dụ như một xô nước như vậy đó, các bạn pha khoảng 200g muối một xô nước ha. Có nghĩa là mình pha cho cái lượng nó hơi có độ mặn nên là được rồi. Rồi sau đó các bạn bỏ cái lươn này vô, các bạn xử lý nó, ngâm nó giống như ngâm iodine vậy đó, nửa tiếng xong mình thay nước mới. Thì nếu mà lượng muối tới đó là những cái con mà gần nước này nè, hay nói khác là nó con đĩa mềm đó, nó sẽ nhả ra như thế này, nó không chết đâu nghe các bạn, nó buông cái mình của con lươn thôi. Đó, mà khi mà nó buông rồi các bạn nhìn thấy cái mình con lươn nó bị thẹo luôn các bạn. Đây này, mình quay cho các bạn xem nó buông rồi là cái mình của con lươn nó có một cái vết luôn. Đây mình quay chậm lại các bạn thấy nè, nó có một cái vết này, đây này, vết đỏ luôn các bạn. Đấy là cái miệng của con trùng con cận nước nó cắn đó các bạn. Con lươn mình là có cái vết đỏ luôn, và nó rút máu các bạn, nó rút máu cực kỳ luôn. Đây ha, các bạn nhìn nha, đó, cái vết này là cái vết nó mới vừa buông nè, các bạn thấy không, 2-3 vết luôn nè. Đó thì mình nói như vậy để các bạn thấy rằng là nó cắn là con lươn mình rất là mất máu luôn. Có những con mà nó chết đó ha, là các bạn nó không còn một miếng máu luôn các bạn, nó rút tới hết máu của con lươn luôn các bạn. Đây các bạn nhìn thấy ha. Đó thì mình chia sẻ với các bạn vậy. Rồi có những cái con mà nó bị lươn, bị con cận nước cắn ha, là cái mang nó phùng bự lắm, các bạn nhìn thấy, và nó ngoi lên mặt nước. Cho nên các bạn lưu ý chỗ này ha. Mà thường là các bạn xử lý nước sông đó
sử dụng nước sông đó là nó sẽ bị cái trường hợp này đó, mà cái số lượng nó ít thì không đến nổi ha, mà số lượng nhiều là nó sẽ làm cho lương mình bị phùng mang ra, sưng cái mang và đồng thời mất máu đó, và có tới mức độ nặng hơn nữa là nó chết đó các bạn, chết nhiều lắm nè. Rồi các bạn xử lý xong rồi nó cũng bị ảnh hưởng một mớ nữa. Như vậy thì nếu như các bạn muốn phòng ngừa nó đó, phòng ngừa cái con này đó, thì các bạn luôn luôn lúc nào các bạn cũng phải để ý hết đó, các bạn mới xem, đặc biệt là trong lục bình hoặc là trong bèo hay là trong cái quách của cái bùn lương của mình đó, là nó thường là các bạn thấy nó bám vô trong những cái vật thể đó đó, thì các bạn phát hiện được là các bạn phải xử lý ngay, đừng để nó đến cái giai đoạn mà nó quá nặng này, có nghĩa là quá số lượng nhiều rồi, là nó sẽ làm ảnh hưởng tới con lương của mình, rồi nó chậm lớn, rồi thậm chí là có con là chết luôn các bạn. Cái trường hợp thứ ba nữa các bạn, là nếu như các bạn không có moi lên, không có moi lương lên, mà các bạn muốn xử lý trên cái ao này luôn á, trên cái hồ này luôn á, thì trước hết các bạn rút nước, rút tới gần khô luôn á các bạn, còn khoảng là 5-6 phân thôi đó. Nếu mà có đất thì các bạn tính từ mặt đất lên khoảng 5-6 phân. Xong rồi các bạn xử lý muối mình nè, các bạn múc một xô nước, các bạn xử lý một bịch muối nửa ký, muối hột đó các bạn quậy cho tan hết. Xong rồi đó là các bạn tạt lên, tạt cho hết là nửa ký muối đó luôn, một xô nước đó đó. Rồi các bạn giữ đó qua đêm, qua sáng hôm sau thì các bạn rút nước đó bỏ, và các bạn làm đi làm lại vậy 2 lần là mình sẽ xử lý được. Mà đặc biệt là các bạn phải nuôi đất nha, các bạn xử lý gì mới được nha. Tại vì khi mà các bạn rút nước á, nhà con lương nó chui xuống đất đó, rồi cộng thêm mà cái lượng muối của mình làm cho nó có cái độ mặn, thì lúc bấy giờ là khi mà nó bị muối là cái con mà gần nước này nè, nó sẽ nhả mà nó bám lên trên mặt đất thì có lượng nước muối, rồi con lương nó chui vào trong đất được, thì cái con điểm mềm này hay là con gần nước này nè, nó sẽ không bám vào con lương được nữa. Và khi mà lượng muối mà hơi mặn như thế đó, thì cái con này nó sẽ dần dần nó bị chết các bạn. Đó là cách mình xử lý là trên cái ao, trên cái hồ luôn, mà mình không phải moi lên. Đó là trường hợp mà thứ ba mình cũng chia sẻ với các bạn vậy. Thì một vài ý mình chia sẻ với các bạn vậy. Mong rằng các bạn là làm sao để mà mình diệt được những cái con này, đừng để nó bám vào trong lương mình, nó ảnh hưởng rất là lớn. Thực ra là nó không chết đâu nha các bạn, mình bắt ra đây mình xử lý luôn rồi nè, nhưng mà nó không chết đâu. Đó thì mình chia sẻ với bạn gì ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn nhớ like, đăng ký và ủng hộ mình.